Lại là anh đây, hôm nay anh sẽ lên cho các con vợ dùng táo cắn dở một bộ keycap hết nước chấm luôn nhé. Một bộ keycap sẽ bao gồm 3 khay như thế này, với đủ các kích thước từ 60 cho tới 108, thậm chí là có luôn cả Space Split và Bay U cho các con vợ dùng bàn phím độc là. Chất liệu của bộ keycap này được làm bằng nhựa PBT, dày dặn và không bóng dầu. Họa tiết được in chuyển nhiệt 5 mặt cực kỳ sắc nét và bên màu, dùng lâu không lo mờ hay mất nét chữ. Và bây giờ như thường lệ anh sẽ sound test cho các con vợ nghe qua âm thanh khi gắn bộ keycap này nhé. Nhớ follow và like cho anh để anh có động lực review thêm các mẫu keycap khác nữa nhé.